Hello anh em, mình là Sói đây và chào mừng anh em đã quay lại với Maximon Gaming cùng God of War. Có lẽ một số anh em đã biết vào khoảng tháng 3 năm nay, chúng ta vừa có một bộ comic God of War The Fallen God kể về khoảng trống trong hành trình đi phượt từ Hy Lạp sang Bắc Âu của anh Chọc. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng khám phá chuyến hành trình đó nhé. Nhưng trước tiên, hãy cùng đến với câu hỏi dành cho fan cứng. Tại Hy Lạp, Kratos đã cố tình tự sát bao nhiêu lần tại cùng một địa điểm? Vách đá đó còn được gọi là vách xóa nợ, Suicide Cliff. Chính vì điều này, ai biết thì hãy nhanh tay trả lời. Còn bây giờ, hãy sẵn sàng cùng Maximon bắt đầu nào. Câu chuyện trong The Fallen God tiếp diễn sự kiện Kratos vẫn sống sót một cách thần kỳ sau khi tự đâm xuyên ngực của mình trước mặt Athena. Kratos lúc này thật sự là sống cũng không được mà chết cũng không xong. Anh đã quá chán ngán cái số phận bị lên bờ xuống ruộng trong tay các vị thần Olympus. Và khi hầu như không còn một Olympian God nào có thể khống chế anh nữa, thì thứ duy nhất bắt anh phải nhớ lại những đau thương mất mát của quá khứ chính là thằng bạn già của anh, cặp song đao Plague of Chaos. Anh cố gắng vứt bỏ nó rất nhiều lần tại những nơi rất xa, nhưng lần nào cũng thất bại. Cặp song đao hỗn mang như có sự sống, luôn hiện về bên chủ nhân của mình mỗi khi anh chợp mắt. Kratos thất vọng quyết định ra khơi đi thật xa. Trước khi dạt vào bờ, anh Chọc ném song đao xuống vực sâu biển cả. Đến khi kiệt sức và ngủ thiếp đi, anh Chọc lại bị đánh thức bởi ngọn lửa của nó nằm ngay trên mặt của mình. Tức giận, anh nguyền rủa và ném song đao đi thật xa, rồi tiếp tục lên đường. Đi đâu thì anh không cần biết, miễn là nó càng xa cái quá khứ chết tiệt kia càng tốt. Sau đó, Kratos cuối cùng cũng phát hiện ra một ngôi làng có sự sống, nhưng người dân tại đây vô cùng khiếp hãi trước sự có mặt của anh. Hóa ra, cái danh tiếng đáng sợ của Ghost of Sparta đã vang đến tận Ai Cập. Đúng vậy, anh em không nghe nhầm đâu, đây chính là Ai Cập, xứ sở của các pharaoh. Tuy nhiên, một ông già tóc bạc khá huyền bí lại là người duy nhất không bỏ chạy. Ông ta nhắc nhở Kratos về cái định mệnh anh không thể trốn chạy khỏi. Chính cái định mệnh đó đã đưa anh đến nơi này. Anh Chọc nhà ta phủ phàng đáp lại rằng anh không hề hứng thú gì với định mệnh này định mệnh nọ nữa. Anh quá mệt mỏi rồi, anh chỉ muốn được yên thân. Nhưng anh bạn già Plague of Chaos lại xuất hiện, như muốn chứng minh rằng lời nói của ông già kia đã đúng. Nó sẽ tiếp tục quay về bên anh Chọc mỗi khi anh dừng chân nghỉ ngơi. Thế là anh Chọc cục súc chỉ biết làm một hành động cục súc nhất anh có thể nghĩ ra, đó là sẽ không ngủ. Sẽ thật là chill nếu có thể đi phượt xuyên nhiều ngày đêm mà còn được thưởng thức vài ly đèn đá không đường cho tỉnh táo. Nhưng không, tiếc cho anh Chọc rằng đây không phải đồng lào. Người Sparta chỉ biết cách tự làm đau bản thân mình để giữ tỉnh táo mà thôi. Tuy nhiên, càng kéo dài thì độ kích thích càng phải lớn dần theo. Để rồi cuối cùng, Kratos hùng mạnh phải van xin một con cò trắng biết nói là hãy tha cho tao. Nhưng con cò này lại ám chỉ rằng cách duy nhất để được tha thứ là phải hoàn thành quãng đường còn lại của số phận. Khi Kratos gục ngã vào phút chót vì sức tàn lực kiệt, con cò lặng lẽ chúc anh ngủ ngon để dưỡng sức cho những gì sắp diễn ra trong tương lai của anh. Khi mở mắt, Kratos gặp lại một khuôn mặt quá đỗi thân thuộc. Người đó không ai khác ngoài Athena. Cô ta thừa nhận rằng số phận và định mệnh giữa Kratos và cô vẫn chưa thể chấm dứt. Đó cũng là nguyên do vì sao Plague of Chaos không thể buông tha anh Chọc. Nó biết rồi anh sẽ lại cần đến nó. Và lời cuối cùng Athena nhắn nhủ Kratos trước khi anh thật sự tỉnh giấc, đó là hãy về nhà đi. Tất nhiên, thứ đầu tiên chào mừng ngày mới của anh Chọc lại là cặp song đao tài ương. Bên cạnh anh, lão già tóc bạc bí ẩn lại xuất hiện và tiếp tục xúi giục anh hãy nhặt thanh đao lên để chiến đấu. Rồi như một thói quen, Kratos tiếp tục ném nó xuống nước, tiếp tục cứng đầu từ chối cái số phận chó má được các vị thần sắp đặt sẵn cho anh. Chặng đường tiếp theo dẫn anh Chọc quay trở về địa điểm ban đầu, nơi anh gặp lại các dân làng người Ai Cập. Cứ như déjà vu, họ tiếp tục hoảng sợ khi Kratos đặt chân vào làng. Nhưng thật ra có một chút khác biệt. Ánh mắt sợ hãi muốn đái trong quần của họ không hướng thẳng vào anh. Khi họ nhận ra người đàn ông cục súc vừa tiến vào làng này chính là Kratos, họ còn tỏ ra mừng rỡ và tôn thờ anh như một vị cứu tinh. Hóa ra, một con thủy quái vừa lên bờ và đang săn lùng những con người yếu ớt tại nơi đây. Họ bảo rằng Kratos nhất định phải cứu họ, bởi vì anh chính là lời đáp trả của những vị thần họ đã khẩn cầu. Nhắc tới thần thánh, anh Chọc liền nổi máu cục súc lên, bởi vì hơn ai hết, anh biết rõ rằng chính thần linh mới là ác quỷ, và ác quỷ sẽ không bao giờ ban phước lành. Những lời nói chối bỏ sứ mệnh bảo vệ phái yếu của Kratos khiến cho lão tóc bạc phải xuất hiện để thông não anh.
Không cho Kratos cơ hội chửi ngược lại, lão già liền nhanh trí biến mất dạng và con thủy quái thì đang đứng trước mặt anh. Tuy cảm thấy vô cùng phiền phức, nhưng nói tới đánh lộn thì kệ, thằng ngu nào nhích là anh chọc chiêu. Kratos lao vào đấm tay không với con quái vật như một cách để xả stress. Không một tấc sắt trên tay, Kratos giằng co với con thủy quái một hồi và kết liễu nó bằng cách xé toạc cái hàm dưới nó ra. Tuy anh chọc thắng trận, nhưng dân làng lại không mấy làm vui vẻ khi nhà cửa xung quanh đều bị phá hoại bởi cuộc chiến. Thậm chí, họ còn hoảng sợ hơn và bỏ chạy. Kratos cứ tưởng rằng những phạm nhân này vừa ngu dốt vừa vô ơn, nhưng chính anh mới là người thiếu sáng suốt. Do quá cục xúc và chỉ nghĩ đến cảm xúc của bản thân, anh đã không nhận ra sự rung chuyển lớn đến từ dòng sông. Từ bên dưới bỗng trồi lên một con hà mã mai rùa khổng lồ. Con thủy quái này còn bự hơn bất kỳ Titan nào Kratos từng chạm mặt. Một lần nữa, người dân van xin anh chọc hãy trở thành đấng cứu thế của họ. Anh đành phải xem cái trách nhiệm này như một sự trừng phạt và tính buông xuôi bằng một lời đề nghị với con hà mã. Một là hãy đi săn đám mồi ngon béo bở đang bỏ chạy kia, anh đéo quan tâm đâu, ăn no rồi biến về tổ là được. Còn hai là đến mà lấy đi cái mạng sống chết tiệt này của anh để trả thù cho đứa bạn xấu số của nó. Con hà mã thật ra chỉ muốn lấy mạng Kratos, nhưng nó lại không biết trước rằng nó đã chọn cái chết. Anh chọc buộc phải chịu ý nguyện muốn hưởng thọ sớm của nó và lao lên đấm liên tục vào mồm. Tuy nhiên, những cú đấm cứ như mũi chích inox, chẳng hề có tuổi gì với con hà mã. Ngược lại, Kratos còn phải ăn một cước bay đi mút chỉ như thiên thạch. Khi tiếp đất với tốc độ bay đó, thân thể của anh tạo ra một vụ nổ và san bằng cả một ngọn núi. Trong lúc hồn mê, anh chọc thấy mình đã quay lại không gian ảo mộng và gặp lại Athena. Bên cạnh cô ta lúc này là Thor, vị thần cai quản mặt trăng và kiến thức của Ai Cập. Mọi chuyện lúc này đã khá rõ ràng. Lão già tóc bạc hay con cò chẳng biết nói đều là hóa thân của ông thần Thor. Athena vẫn kiên trì khuyên anh chọc không nên lẩn trốn trách nhiệm của mình lâu hơn nữa, bởi vì những thứ được viết trên định mệnh nhất định phải trở thành sự thật, mặc cho anh có cố chấp đến mức nào đi chăng nữa. Thần Thor cũng cố gắng giải thích rõ hơn rằng tại quê nhà Hy Lạp hay ở nơi đất khách quê người như Ai Cập, định luật định mệnh luôn là tuyệt đối. Kratos vừa bất mãn vừa tuyệt vọng nguyền rủa Athena, nguyền rủa Thor, rồi nguyền rủa luôn cả bản thân, bởi vì anh hiểu rằng chẳng có ai đáng trách hơn chính bản thân anh khi mọi chuyện diễn ra đến nước này. Anh chọc đành bước lên tiếp nhận sức mạnh của Blade of Chaos, rồi quay về thực tại để tái đấu với con thủy quái khổng lồ. Với song đao hỗn mang trong tay, con hà mã không có tuổi, Kratos là bất bại. Anh chiến thắng áp đảo sau khi ngũ mã phanh thây con quái vật ra thành nhiều mảnh. Tuy vậy, Kratos cũng kiệt sức ngay sau đó. Anh nằm trên nền đất, lắng nghe những lời nhắn nhủ từ lão Thor rằng nghĩa vụ tại Ai Cập của anh đã chấm dứt. Tuy nhiên, chặng đường kế tiếp của anh sẽ cần rất nhiều may mắn, cho nên ông chúc anh thượng lộ bình an. Kratos gượng mình đứng dậy, vừa đi vừa nguyền rủa bản thân, nguyền rủa cái lồng chim mang tên số phận đang nhốt anh lại, nguyền rủa cái chốn địa ngục trần gian này. Chấm dứt phần comic The Fallen God đóng vai trò lấp đầy lỗ hổng cho phần game mới nhất của God of War. Một phần nhỏ nào đó, nó đã giải thích thắc mắc vì sao Blade of Chaos lại luôn bám theo anh chọc đến tận Bắc Âu. Nhưng đó cũng là đáp án duy nhất chúng ta có thể thấy rõ trong câu chuyện này. Ngoài ra lại nảy sinh thêm vô số câu hỏi khác như: tại sao Athena không buông tha cho Kratos? Liệu đây là Athena nguyên bản tốt bụng hay là phiên bản đã bị tha hóa tại Hy Lạp? Tại sao hai vị thần của hai xứ sở khác nhau có thể quen biết với nhau? Và cái định mệnh chó rách của Kratos được liên tục nhắc tới là gì? Để trả lời những nút thắt này, anh em hãy cùng nghe phân tích và giả thuyết của Maximon như sau nhé. Đầu tiên, tại sao Athena không buông tha cho Kratos? Sau câu chuyện này thì không thể phủ nhận việc nữ thần chiến tranh của Hy Lạp chính là người nguyền rủa Kratos bằng sinh mạng bất tử, và sự liên kết không thể cắt bỏ với Blade of Chaos. Bất tử ở đây không phải là không thể chết, mà đúng hơn là anh không thể tự sát. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, kiếm đâu ra người có thể giết nổi anh chọc trên thế giới này đây? Ngoài ra, bản thân anh cũng là một vị thần, cho nên cũng không sai nếu tạm gọi anh là bất tử. Gạt vấn đề tuổi thọ của Kratos qua một bên, chúng ta hãy soi thật kỹ cô nàng Athena trong phần comic này. Ngoại trừ việc số đo 3 vòng không mấy thay đổi, tôi soi cái này kỹ lắm anh em yên tâm uy tín. Tính cách của nữ thần không có nét gì giống với phiên bản God of War 3 cả. Athena này không còn chửi bới, không cày cú. Cô hành xử như một vị thần dẫn lối cho anh chọc như thời God of War 1 và 2. Không lẽ có đến hai Athena? Hay cô ta bị đa nhân cách?
Khi xưa, bên dòng sông Styx cô từng nói cô đã vào được thế giới cực lạc, nơi chứa đựng kiến thức sâu rộng hơn cả hiểu biết của những vị thần đang tồn tại. Vậy tại sao cô không ở đó luôn cho sướng, mà quyết định quay về Hy Lạp giúp Kratos đánh bại Zeus và lập mưu đồ chiếm đoạt sức mạnh của Hớp? Maximon nghĩ đến giả thuyết là khi Athena hy sinh vì lý tưởng cao đẹp, cô đã được ban cho một vé lên cõi trên, nhưng nơi đây chỉ chấp nhận những thứ tốt đẹp nhất, cho nên bản thể xấu xa, ganh đua và tham vọng bị tha hóa bởi con quỷ Cree của Athena đã bị trục xuất khỏi người cô. Và thế là Athena của God of War 3 ra đời, một bản thể truy cầu sức mạnh của Hớp để đủ sức quay về miền cực lạc bằng vũ lực. Nhưng anh em đều biết Kratos đã khiến cô ta vỡ mộng. Không làm mà đòi có ăn thì ăn đậu bùi nhé. Còn về phía Athena thánh thiện, cô nhiều lần nhắc tới việc Kratos phải quay về nhà để hoàn tất sứ mệnh. Nhưng Hy Lạp giờ đây còn cái nịch, chứ còn nên chốn nào đâu cho anh quay về. Mọi vị thần Olympian đều bị đốn ngã, ngoại trừ linh hồn Athena tha hóa vẫn còn đang quanh quẩn đâu đó. Rất có thể nhiệm vụ cuối cùng tại Hy Lạp của anh chọc chính là kết liễu Athena đó. Nhưng liệu anh chọc có làm như vậy hay không thì phải chờ nhà sản xuất chốt đơn phần kế tiếp mới biết được. Ngoài ra còn nảy sinh ra một giả thuyết khác. Chắc anh em vẫn còn nhớ phiến đá ghi chép những đất nước mà thần chiến tranh Tyr từng trụ du chứ. Đa số đều tin rằng sau này có thể anh chọc sẽ đi phượt đến những vùng đất đó và có thêm những phần game mới cho chúng ta. Tuy nhiên, Maximon lại nghĩ rằng thật ra anh chọc đã từng đến các xứ sở này trước khi anh đến được Bắc Âu, theo như hành trình số mệnh dẫn dắt anh. Đó cũng là lý do vì sao anh tỏ vẻ khá hoài niệm và chua xót khi trả lời cho nhóc boy những ký hiệu trên phiến đá là gì. Và có lẽ những chuyến phiêu lưu đó sẽ được xuất hiện dưới dạng spin-off hoặc comic như phần Fallen God này. Tiếp đến, ta hãy bàn về vì sao thần Thor và Athena là quen biết nhau. Sự thật lại khá đơn giản, bởi vì hai xứ sở này vốn luôn có sự gắn kết. Dấu hiệu đầu tiên chứng minh việc đó chính là từ câu chuyện của Ares, hay nói đúng hơn là từ miệng của ông thần đạo dụ Zeus nói về Ares. Có một lần, Zeus vô cùng tức giận vì đứa con hư đốn suốt ngày đi bụi. Ông bảo rằng thằng ranh con đó làm cái quái gì mà suốt ngày quanh quẩn trong vùng sa mạc Ai Cập. Có hỏi thì cũng hơi thừa, bởi vì Ares đi tới đâu thì chỉ có thể gây chiến tranh đến đó. Nhưng mục đích thật sự là Ares muốn đi bụi, muốn trốn tránh để khỏi phải đối mặt với ông già Zeus. Zeus thậm chí còn làm thay đổi thời tiết để gửi đến Ai Cập một cơn bão, kèm theo một thông điệp duy nhất, đó là Ares. Nghe được thông điệp dằn mặt, vậy mà gã thần chiến tranh kia lại hoàn toàn phớt lờ để chọc tức ông già. Với dẫn chứng này, nếu Ares có thể tự do qua lại hai vùng đất để vui chơi tàn phá, thì khả năng cao Athena cũng từng đi tạo mối quan hệ với bên Ai Cập, bởi vì Thor và cô đều là những vị thần của trí tuệ. Cuối cùng, thông qua bộ comic khá đơn giản này, bí mật lớn nhất được phơi bày là gì? Maximon nghĩ đó là việc Kratos không thể trốn tránh khỏi số phận. Theo thần Thor, những gì vừa xảy ra tại Ai Cập vốn được định sẵn từ trước, và khi Kratos hạ gục con hà mã khổng lồ với Blade of Chaos, anh đã hoàn thành lời tiên tri đó. Vậy thì chắc chắn mọi chi tiết về cái chết của anh chọc được khắc trên bức tường tiên tri tại Bắc Âu sẽ thành hiện thực. Nhưng liệu anh chọc mà chết thì có quá mâu thuẫn với lời nguyền của Athena hay không? Nếu Kratos vẫn cục xúc như anh chọc của ngày hôm qua thì có lẽ nó sẽ mâu thuẫn thật. Nhưng giờ đây, tại xứ sở của Odin, Kratos đã trở thành một anh chọc già có gia đình, có con. Và anh cũng thừa nhận rằng anh sẽ chấp nhận cái chết nếu như nó có thể bảo vệ được tính mạng của Atreus. Và cái chết đó sẽ không phải là một cái chết ích kỷ như tự sát, như cái cách anh từng làm rất nhiều lần trong quá khứ. Chính vì vậy, dù rất khó lòng để tin được rằng anh bạn già Sparta này sẽ rời xa chúng ta, Death Flash của Kratos đã rõ ràng tới 90% rồi. Có một vài anh em sẽ thắc mắc, nếu không thể thoát khỏi số mệnh thì tại sao không tìm cách thay đổi nó đi? Ý kiến này thực ra không sai đâu nha, bởi vì vũ trụ God of War có tồn tại khái niệm du hành thời gian nhé. Rất có thể những gì đã viết ra đó vẫn sẽ xảy ra, nhưng đến một phân đoạn nào đó, một ai đó, Kratos hay Atreus sẽ không thích kết cục của nó và sẽ tìm cách viết lại trang sử lẫn lời tiên tri của tương lai. Và đó là tất cả những gì Maximon có thể phân tích và đưa ra giả thuyết dựa trên bộ comic God of War The Fallen God. Thật tình mà nói, mình cũng hơi thất vọng vì nó rất nhạt. Nó chỉ khiến chúng ta phải suy luận và đoán xem đâu là đúng, đâu là sai. Nhưng có một sự thật rằng sự kiện Kratos đi du lịch tới Ai Cập này là canon, là chính thức. Cho nên chúng ta cũng buộc phải động não và đón nhận các gợi ý nhỏ nhặt mà Studio Santa Monica cố tình rải vụng thôi. Maximon rất hóng cái thanh soi có thể tìm thêm được những thông tin mới mẻ khác.
Và nếu mình có bỏ lỡ tình tiết nào hay anh em có ý kiến trái chiều thì cứ comment bên dưới để cùng bàn luận nhé. Và nếu thích video này cùng chủ đề God of War thì đừng quên like và subscribe cho Maximon để cập nhật video mới sớm nhất nhé. Hẹn gặp lại anh em trong video sau.